Gì da, ông chơi nhà mất á. Ôi cặp đó gì nhỉ? Thầy trời ngay nhé. Gì? Cái chiếc nhắn con chút nữa nè. Mà, mình muốn cái à? Đây này con này, này mắm nè. Họ đặt slow con này, đặt slow hả? Đặt slow này. Đặt slow. Đi ra khai chơi một tên. Nhưng giống thế này mà ông chúng em qua đây sao được? Nước này cơ? Muối á. Bạn chồng thế à? Bạn muối ấy. Cảm ơn. Mama. Trông chọc ba. Mama con mama này. Hi mà cái sao? Mama. Đào hồi cho mình cho mình. Bye. Bye bye. Nghe rồi. Chị ông bỏ lại cái bạn mới nó cất à. Wow. Đi ăn ngon một món mà này. Đi ăn. Vì nó còn phân đàn này. Ôn Thi. Mắm. Thế à? Thì giờ ăn đâu phải ôn nhắm á. Ăn một bông rồi. Ba.
Má ơi, rắn cái đi. Mày cho mời thầy sao thế đấy. Em thở mừng lại. Ui ố rồi mà. Đội bàn đó rồi. Đây. Cả hồng giấy á. Hầu mưa này tôi cho con chụp hiện mã bắn này. Chụp bắn luôn. Nó bay nè. Okay. Ui, good. Oh, okay. Hầu mưa tiếp bắn này. Này con này miền tiệt ạ. Lỗ quá. Lực thấy bác ạ. Ủa không nó bài trao nữa mình dễ con mẹ một ngày bây giờ vậy ta cho ba chi biết con ta ba đây ba mình một tí ôi ngồi ra mà ơi thầy đi lo tới tầng tranh mấy cái thế á thầy thông thôi trời chết á ôi chi chui đây là liền mà ôi chi bài kia đó chạy mòn đấy con chạy mòn rồi ăn cho con cháu chụp hình thầy dương sụ không à ủa
chặt cùng một món nè. Dùng chết với đáo đây mà đâu. Anh em em lụi ngay đây. Ôi đã cường nó chuối lắm ơi. Chuối là từ Mà bay ngồi nha. liền đó con. Clean. Có chút lượng bạn thì với ngay nhá đấy. Ngay. Ok đấy. Tập bánh liên cơ. Càng tự bùa nhặt lẹ đấy. Vô chan cho các bạn, vậy cho chan cho các bạn. Ở đây cho hai tuôn hai phần này con cái. Đây là từng chiếc rất là cả. Nhầm được chặt trong chỗ muốn đấy này. Mà con chị mà nhắm dùng cho mất con mà. Sẵn nó nhắm mất còn ta đây là gì? Anh đi mình bỏ. Gì da, con chị nhắm mất con. Ôi cặp đó gì nhỉ? Thầy trời ngay. Mà chụp váy. Vậy à? Đạp ôn ở mà nhắm này. Nhắm cân nhắm mơ. Chị à, bên này con này. Chị chị. Ý. Con chị ơi, mong mong mất con. Mong mong nó mới trong à. Thì chả à. Em nhóc ớt à. Mầm cái này, mầm này. Đây này mầm. Ui mầm. Mầm ớt. À mầm này. Ui này ha, lên à. Mầm con này. Ngài nhá. À muốn đưa cái này, một tiệt hả? Một tiệt. Mầm. Đấy mầm này. Mầm. Bớt ở linh. Khổ thế chứ, nó còn mà y bơ mà ôn mà. Cho nhâm đi, nhâm nu táo ơi ta. Hả? Nhâm nung cho hai cái đã tắc rồi trơn tí. Good. Gì? Cái chiếc nhâm nung chốc đấy nè. Hả? Một cái à? Bây giờ đắt rồi, tôi hả? Đắt rồi. Đây này con này,
Chặt slow này. Đi ra khai chơi mà tên. Anh ấy lôi về mũi tụt.